Hôm nay mình sẽ đến với chủ đề là camping. Ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một vài tips khi các bạn đi camping để làm sao chúng ta có được một chuyến đi thật là happy và có đầy đủ dụng cụ. Điều đầu tiên trước khi đi camping các bạn nên phải lưu ý, thứ nhất là các bạn cần phải check cái weather ở cái khu vực đó nhé. Đừng có nhầm lại đi check khu vực mà chúng ta đang sinh sống. Mình đã gặp trường hợp đó là nhiều bạn sau khi check cái quên mất đi check cái thời tiết tại khu vực mình sinh sống, và khi đi đến camping thì bất chợt trời rất là mưa to, thì chúng ta đã lỡ một chuyến đi rất là hay. Bên cạnh đó thì chúng ta cần phải đó là book cái địa điểm campground. Thì ở bên Úc thì cái việc book campground hết sức là thuận tiện, các bạn chỉ cần lên trang website của chính phủ. Thông thường thì mình hay chọn địa điểm campground của National Park thì nó rất là thuận tiện, bởi chính phủ đã cung cấp rất nhiều cái tiện ích cho các bạn, từ nhà vệ sinh cũng như nước, và một vài cái campground thì có cả điện cho các bạn nữa. Kèm theo là cũng có những người đi thường xuyên, thỉnh thoảng họ đi kiểm tra, thì nó cũng hỗ trợ cho bạn khi các bạn có việc gì hoặc nguy hiểm thì các bạn có thể báo với họ. Thì đó là cái việc check campground và thời tiết. Bên cạnh đó thì như mình cũng đã đề cập trước đó, thì một cái clip trước thì các bạn phải nên check xe của các bạn, ok? Và bên cạnh tiếp theo thì các bạn nên check những cái những đồ dùng cá nhân, thì như kem đánh răng và bàn chải thì cái đó là tùy thuộc vào các bạn rồi. Đây là một cái địa điểm campground của mình. Hôm nay mình đến đây thì khi đến đây thì đầu tiên đó là các bạn cũng phải nên lưu ý một vài cái vấn đề, đó là khi với xe của chúng ta thì bao giờ xe của du học sinh thường chỉ có tầm khoảng 4 đến 5 chỗ, rất ít các bạn có điều kiện để mua SUV. Do đó khi chúng ta đi với một nhóm nhỏ thì chúng ta nên lưu ý là hành lý phải thật cực kỳ thuận tiện. Như mình thì thông thường đó là mình sẽ chuẩn bị túi ngủ và đệm hơi. Bởi vì sao? Túi ngủ thì để giữ cho mình ấm, và đệm hơi thì là để giữ cho mình khi ngủ nó không bị cảm thấy là bị đau lưng trong suốt cả các hành trình dài. Kèm theo nữa là mình sẽ chuẩn bị cái tent, là cái lều. Thì như các bạn có thể thấy ở đây, đó là cái lều mà mình dùng. Đó, lều thì thứ nhất là mình thường dùng là lều 2 lớp. Trước mình đã từng dùng cái lều 1 lớp rồi, và các bạn nên lưu ý nhất đó là khi bạn mua dùng lều 1 lớp thì bạn nên phải để ý những cái phần cửa sổ của họ, tại vì những cái phần đường chỉ này nếu như nó không chuẩn nhé, nếu như nó không chuẩn thì khi chẳng may trời mưa, mình đã từng bị dính, đó là khi trời mưa mình đang ngủ bên trong bất chợt nước mưa chảy tong tỏng vào, ok. Thì do đó là sau đó mình chuyển sang loại lều mà 2 lớp này. Thì loại 2 lớp này có một cái thuận tiện, đó là họ có một cái lớp cách, một lớp là khoáng ở đây cho các bạn, kèm theo một lớp phủ bên ngoài để tránh cho mưa có thể coi như là xâm nhập vào bên trong. Thì bên cạnh nữa đó là các bạn phải lưu ý là đóng thật chặt những các cái cọc này. Bởi vì sao? Bởi vì nếu như bạn đóng mà không chặt thì gió có thể thổi cái lều của bạn bị lung lay, và có thể là những cái khu vực mà gió rộng thì gió mạnh thì nó sẽ làm cho lều của bạn bị bay. Và bên cạnh đó khi đóng những cái này phải lưu ý những cái cover này phải chuẩn. Bởi nếu cover này không chuẩn, có lần mình đã chỉ lệch một tí và tối mưa một cái thì tự nhiên buổi bên trong tự nhiên mình cảm thấy bị ướt, nước chảy vào rất là nhiều, thì nó cũng là cái rất là dở. Đó. Thì chúng ta như mình có đã đề cập ở trên thì chúng ta sẽ cần một cái đệm hơi để đảm bảo cho chúng ta khi ngủ nó đỡ bị đau lưng là một. Thứ hai, khi chúng ta camping thì thường là ở những địa điểm là núi và rừng, núi rừng cũng như là ở bãi biển, thì cái bề mặt của chỗ camping thường nó không được nhẵn phẳng, nên là khi chúng ta nếu mà chỉ cùng dùng mỗi túi ngủ thì chúng ta sẽ cảm thấy rất là đau lưng. Thì khi chuẩn bị đệm hơi thì mình thường là mình cũng mua những loại đệm đơn giản thôi, rất dễ dùng. Nhưng điều đặc biệt đó là các bạn nên nhớ là phải mua cái bơm nhá, cái bơm hơi, và nó được gắn với lại có đầu USB để chúng ta có thể nạp sạc trực tiếp từ với lại ô tô. Thì có rất nhiều loại để cho các bạn dùng. Hiện nay có loại cơ động hơn, đó là các bạn lắp trực tiếp pin, thì các bạn không cần gọi là wireless, thì các bạn không cần những cái loại dây như thế này nữa, thì nó tiện hơn rất là nhiều. Nhưng bởi đây là khi lần đầu mình mua mình không hề biết, đâm ra là mình mua cái loại có dây thì đôi khi nó hơi bất tiện, mình lại phải đấu thêm một cái dây dài hơn. Các bạn nhìn thấy đấy, nó phải đấu một cái dây rất là dài với lại xe thì nó rất là bất tiện. Thì bây giờ khi mà các bạn bơm hơi vào cái này thì nó sẽ thuận tiện hơn rất là nhiều. Khi mà bơm các bạn thấy bơm nó căng, mà lấy một cảm ra mà các bạn thấy đủ độ căng rồi thì các bạn có thể dừng lại là được. Và thông thường thì mình cũng khuyến khích các bạn đó là nên chuẩn bị mua một vài cái tấm bạt. Tại vì sao? Bởi vì có tất nhiên nếu như trời nắng thì cũng khá là ok trong buổi tối. Thì thường mình đi camping thì mình thường hay đi 2 ngày.
Do đó buổi tối mình thường hay ăn uống và barbecue với các bạn của mình. Thì khi mình đến mình không cầm theo bạt nhé, thì có một trường hợp đã từng xảy ra, đó là buổi tối khi chúng mình đang ăn bất chợt trời mưa to và cả hội là coi như cùng nhau phải chạy hết vào xe ô tô và chui vào trong lều, và coi như bữa ăn phải dừng lại. Thì cái bạt này mục đích là để hỗ trợ cho mình buổi tối, đôi khi trên rừng hoặc là ở địa điểm campground nó không mưa nhưng nó có thể có sương, và sương này nó cũng ảnh hưởng đến sức khỏe của các bạn trong những ngày tới. Thì với cái này nó hết sức là đơn giản, như mình thường mình mua cái bạt, và nếu như các bạn có mình thì thường hay lựa chọn dựng bạt tại những chỗ mà gần những cái cây, thì mình có thể tận dụng luôn những góc cây để mình buộc cái bạt cho dễ một góc. Còn mình sau đó thì mình có thể mua thêm một cái cột trống nữa. Những cái cột trống như này cũng khá là tiện, cũng khá là rẻ, thì nó sử dụng một cái cột này. Nhưng đôi khi nếu như các bạn ra các bãi biển thì các bạn khó có thể kiếm được những cái cây cao như thế này, thì các bạn cần phải mua đến 2 cái cột. Thì bạn sẽ chống 2 cột hai bên và 4 góc hoặc 6 góc chống như bên dưới. Tất nhiên thì ở đây đấy là mình nói với trường hợp là du học sinh chúng mình cố gắng tiết kiệm chi phí, thì những cái bạt như này khá là ok. Còn nếu các bạn có điều kiện hơn, các bạn có thể mua những cái mà có thể là portable, dựng và tháo ra một cách dễ dàng. Nhưng các bạn cũng nên lưu ý như mình đã nói, đó là các bạn thường đi một nhóm và đi 2 ngày, do đó hành lý của các bạn chuẩn bị cũng tương đối là nhiều. Thường là được ngoài những cái túi ngủ đệm hơi thì còn đôi khi có những bạn còn mua cả ghế ngồi. Thì mình cũng có mua ghế ngồi, nhưng đôi khi mình phải phụ thuộc vào hôm đấy đi lượng xe là bao nhiêu, có đủ chỗ hay không, rồi đồ ăn ra sao. Do đó là mình thường là tận dụng tất cả những cái gì mà mình có thể có được. Và có một cái tips mà rất là hay mà mình hay dùng, đó là mình rất hay mua lấy cái meal crate, như bạn có thể nhìn đây. Cái meal crate này, thứ nhất đó là mình vừa dùng để đồ này, bạn có thể trồng lên trong xe cũng rất là tiện. Bên cạnh nữa, nếu khi bạn tháo đồ ra thì bạn có thể dùng nó để trở thành cái ghế ngồi thuận tiện, và đôi khi bạn có thể chuyển nó thành cái bàn ăn. Thì đó là những cái mà mình hay thường thấy mọi người đó là mình thường thấy mọi người hay sử dụng để khi trong cái đi camping. Tất nhiên là nếu như với các người bạn mà hay camping một cách chuyên nghiệp thì mình không nói rồi. Mình biết là những bạn đó thường có trang bị cả xe rồi hệ thống, coi như là hệ thống phát điện nữa, thì đó là những bạn được coi như là đã bỏ khá nhiều tiền trong và cũng có sở thích đi camping một cách chuyên nghiệp. Thì ở đây mình chỉ muốn chia sẻ các bạn những cái cách camping sao để chúng ta, thứ nhất là chi phí là thấp nhất, kèm theo nó là có một cái cuộc vui chơi thật là thoải mái, và có những cái quãng thời gian để chúng ta có thể relax khi mà chúng ta có vừa xong những cái kỳ thi. Thì như các bạn đã thấy thì hiện nay là cái khu campground của mình đã bắt đầu khá là tối, và lúc nãy thì các bạn có thể thấy là mình đang mặc áo phông, nhưng bây giờ khi cái nền nhiệt ở trong rừng nó giảm xuống thì nó cũng tương đối là lạnh. Do đó là luôn lưu ý là cần phải mang theo áo khoác nha các bạn. Và hiện tại thì đang là mùa hè phía bên mình, do đó là chính phủ họ cấm không được phép đốt lửa với những cái vật liệu như là củi hay là than. Do đó là khi các bạn đi book campground, các bạn cũng phải check với điều kiện của cái chính phủ tại thời điểm đó là họ sẽ cho phép các bạn dùng những cái loại gì để có thể đốt và nhóm lửa. Thì hiện tại là với khi cấm thì họ sẽ yêu cầu chúng ta sẽ chỉ được phép dùng bình gas du lịch. Có nhiều bạn thì mình biết là cũng có dùng luôn cả cái điện năng lượng mặt trời thì cũng khá là tốt và hữu ích. Thì nếu như các bạn có thể trang bị được cái đó thì khá là ok. Còn với mình thì bất kể đó là cái thời điểm đó là như mình không có bị cấm dùng gas đi nữa, cũng không bị cấm là dùng củi hay là dùng than, thì mình vẫn luôn luôn là mang cái bình du lịch này. Bởi lý do vì sao, đó là khi mà bạn dậy buổi sáng, có thể buổi tối thì bạn có thể rất là cùng các bạn bè nhóm lửa và đốt than, nhưng buổi sáng mà các bạn cần đun đồ ăn nấu thì nhanh thì nó rất là bất tiện cho các bạn, và lại còn phải nhóm củi hay là nhóm than lại. Do đó là mình luôn luôn mang cái bình du lịch này, vì vậy nó hỗ trợ cho mình ngay cả đun cà phê và uống buổi sáng. Một điểm nữa đó là như các bạn có thể thấy, đó là trời thì khá là tối, và ở đây thì chúng ta không có đèn điện, xung quanh mình gần như là đang tối om. Thì điện
cũng không có. Do đó là xe điện thoại của các bạn khi dùng pin của các bạn không thể nào có thể tồn tại được quá hơn ngày, vì các bạn luôn phải mang theo power bank. Và ngay cả power bank, nếu như các bạn thấy cảnh rất là đẹp, các bạn chụp quá là nhiều ảnh thì power bank cũng không thể đủ được cho các bạn. Do đó thì buổi tối khi các bạn đi lại, các bạn sẽ cảm thấy rất là tối. Thì các bạn lưu ý nữa là các bạn có thể mua cái đèn nhỏ này. Đó, đèn nhỏ này thì rất là rẻ, có tầm 3-4 đồng gì đó, bán tại siêu thị hay là bán ở Ban Ninh. Thì có thể dùng để coi như là nó có những cái chức năng soi sáng, thì các bạn có thể dùng để coi như là đi buổi tối, nó rất là tiện khi đeo buổi tối lên trên đầu như thế này. Đó, các bạn đi nhà vệ sinh hay các thứ gì thì các bạn cũng không có thể sợ được. Còn nếu như mà các bạn mà muốn ngồi nhóm hoặc các thứ thì có thể cũng thể chọn các loại đèn chung như thế này cũng được. Nhưng mình thì mình thường mình mua cả đôi, tại vì mình đôi khi là nếu mình đi lẻ thì mình đi cái này, còn nếu mà mình ngồi nhóm mình cũng dùng luôn cả cái này nữa. Thì khi đi thì mình cũng luôn luôn mang theo một túi thuốc để phòng đó, chẳng may như là mình ăn uống có vấn đề gì đó thì có thuốc đau bụng. Và một cái điểm đặc biệt nữa đó là mình nghĩ cái điểm này rất là hay, đó là cái hit pack này, hit pack này. Thì mình cũng mới biết thôi, gần đây thôi, đó là cái này thường được dùng cho các vận động viên khi mà chơi những cái môn thể thao khi dưới tuyết hoặc dưới băng, thì cái này nó sẽ hỗ trợ bạn rất nhiều. Đặc biệt đó là khi tối trở lạnh này, bạn cũng thấy là mình nằm ở đây là nơi gió lùa này, và đặc biệt có thể khí hậu có thể giảm xuống, hoặc trời mưa thì nó rất là lạnh, bạn không có máy sưởi cũng như không có chăn ấm đệm chăn ấm đệm êm, thì cái heat pack này có thể keep được bạn cho đến tận 10 hours. Các bạn có thể nhìn thấy nha, heat pack này nó bán rất nhiều ở các siêu thị hoặc là các ngay chemist, thì bạn có thể ra chemist hỏi, thì cái này rất là thông dụng. Bạn có thể dùng cái này, bạn giữ cho thân nhiệt của bạn, một miếng giữ cho thân nhiệt của bạn, bạn muốn đặt vào ngực cũng được, bạn đặt tay hoặc chân nếu bạn đi tất, thì nó khá là hữu ích cho cái việc mà camping buổi tối mà bạn không bị sợ phải mang theo lò sưởi. Mình thì khuyến cáo các bạn không nên dùng cái lò sưởi gas, bởi vì mình cũng được nhiều bạn tư vấn là nếu dùng lò sưởi gas thì nó khá là độc, bởi nó có thể là sản sinh ra khí carbon trong lều và có thể gây bạn bị ngạt thở. Thì đó là theo mình nghĩ thì đó cũng tương đối đủ những cái thông tin để cần thiết cho các bạn trong một chuyến đi này. Chúc các bạn có một chuyến đi vui vẻ và an toàn với toàn bộ bạn bè của bạn. Have a good night.